Nghệ sĩ Út Bạch Lan, biểu tượng có sự vượt khó để trở thành ngôi sao. Út Bạch Lan, tiếng ca nức nở tự đáy lòng. Kính thưa quý thính giả, trong lịch sử 100 năm của cải lương, nhiều giọng ca nữ đã để lại dấu ấn sâu đậm. Nhưng nổi bật nhất là phải kể đến nghệ sĩ Út Bạch Lan. Hơn 60 năm sự nghiệp, bà đã trở thành một biểu tượng với giọng ca điêu luyện đầy cảm xúc và được biết đến như là nữ vương sầu nữ. Út Bạch Lan và cuộc đời sương gió. Út Bạch Lan tên thật là Đặng Thị Hai, sinh năm 1935 tại Đức Hòa, Long An. Tuổi thơ của bà đã phải trải qua những ngày tháng khó khăn khi cùng mẹ rời quê lên Sài Gòn kiếm sống. Tại đây, số phận của bà đã đưa đẩy bà và mẹ gặp gỡ với một người phụ nữ cùng cảnh ngộ, người mà sau này đã trở thành mẹ nuôi của Văn Vĩ, một danh cầm nổi tiếng. Văn Vĩ, với tài năng đàn guitar phím lộn xuất sắc, đã dạy cho Út Bạch Lan ca cổ nhạc. Giọng ca của bà và tiếng đàn của Văn Vĩ đã có sự hòa quyện đặc biệt, tạo nên một cặp đôi nghệ thuật hoàn hảo. Họ cùng nhau đi hát dạo, kiếm tiền, nuôi mẹ tại các khu chợ Sài Gòn. Cuối những năm 1940, giọng ca của Út Bạch Lan và tiếng đàn Văn Vĩ đã thu hút được sự chú ý của nghệ sĩ Thành Công, trưởng ban cổ nhạc của đài phát thanh Pháp Á. Nghệ sĩ Thành Công đã đặt cho bà là nghệ danh Bạch Lan, nhưng bà quyết giữ lại chữ Út do mẹ thường gọi. Mở đường cho nửa đời hương phấn. Sau khi được phát hiện, Út Bạch Lan bắt đầu sự nghiệp ca hát chuyên nghiệp. Đầu những năm 1950, bà gia nhập các đoàn hát và nhanh chóng nổi tiếng. Đặc biệt, khi kết hợp với nghệ sĩ Thành Được, họ trở thành một đôi đào kép chánh ăn khách nhất thời bấy giờ. Cặp đôi Thành Được và Út Bạch Lan đã để lại dấu ấn với nhiều vai diễn. Nhưng nổi bật nhất là vở Nửa Đời Hương Phấn của Hà Triều và Hoa Phượng. Vai Hương của Út Bạch Lan trong vở này đã ghi dấu ấn đậm trong lòng khán giả, khiến tên tuổi của bà trở nên lừng lẫy. Út Bạch Lan đã thể hiện vai Hương với sự tự nhiên và cảm xúc tăng thật, làm nổi bật những nỗi đau và khổ tâm của nhân vật. Cảnh diễn mùi mẫn nhất của bà là cảnh cuối cùng, khi Hương từ biệt mẹ và em gái tại cổng chùa. Bà đã ca ba câu vọng cổ nức nở tự đáy lòng, khiến người nghe cảm nhận được nỗi đau sâu lắng trong tâm hồn của nhân vật. Bất tử trong Tuyệt Tình Ca. Một vai diễn để đời khác của Út Bạch Lan là vai cô giáo Lê Thị Lan trong vở Tuyệt Tình Ca, tức là Ông Cò Quận 9, cũng của Hà Triều và Hoa Phượng. Cốt truyện xoay quanh cuộc tình dang dở của ông giáo Hương và cô giáo Lan. Vai diễn này cùng với nghệ sĩ Út Trà Ôn đã tạo nên những cảnh diễn đầy cảm xúc làm quặn thắt con tim khán giả. Út Trà Ôn là bậc tiền bối của Út Bạch Lan, nhưng sự kết hợp giữa hai người đã tạo nên một cặp đôi nghệ thuật hoàn hảo. Giọng ca điêu luyện và đầy cảm xúc của họ đã làm bất tử hai vai diễn, để lại dấu ấn khó phai trong lòng khán giả. Tiếng ca nức nở từ đáy lòng. Út Bạch Lan chuyên trị các vai đào thương với số phận đau khổ. Nhưng giọng ca của bà mới chính là điểm khiến bà được mệnh danh là sầu nữ. Bà có cách nhắn dấu sắc lẫn rất hay. Giọng ca thì ngọt như mía lùi, và bộ nhịp thì thượng thừa. Đặc biệt cách xuống sề và độ sâu trong giọng ca của bà là độc nhất vô nhị. Giọng ca Út Bạch Lan mang đến một cảm giác mang mát thổn thức, len lỏi vào tâm hồn người nghe, làm quặn thắt con tim. Bà đã thành công với nhiều bài vọng cổ, đặc biệt là bài Lan và Điệp, Tiếng Ve Sầu và Đào Tam Xuân. Hơn 60 năm sự nghiệp, Út Bạch Lan vẫn giữ được cái giọng ca nức nở đầy cảm xúc. Và bà đã để lại một di sản nghệ thuật quý giá. Bà xứng danh với danh hiệu Nữ Hoàng Vọng Cổ. Út Bạch Lan
đã để lại nhiều mỹ danh như là Vương nữ Sương Chiều, Nữ hoàng Vọng Cổ, Nữ vương Sầu nữ, Sầu nữ Liêu Trai, Đệ nhất Đào Thương. Đó là những phần thưởng quý giá mà tổ nghiệp và người mộ điệu đã dành tặng cho riêng bà. Ngẹn ngào nuôi 4 người con riêng, Út Bạch Lan giống như cái tên thuần khiết trong sáng, bà luôn nhận được sự kính trọng và yêu mến của đồng nghiệp. Soạn giả Viễn Châu đã viết riêng bài vọng cổ tên Hoa Lan Trắng để kể về cuộc đời của chính nghệ sĩ. Bài ca bi ai não nuột với nỗi niềm: bao nhiêu mưa gió ngập trời, hỏi ai còn nhớ một người tên Lan. Bà vốn là một người có tấm lòng bao dung, dễ cảm thông trước các số phận bất hạnh. Cả cuộc đời Út Bạch Lan chỉ dành trọn tình yêu cho nghệ sĩ Thành Được. Trong giai đoạn đỉnh cao của sự nghiệp, nghệ sĩ Út Bạch Lan kết hôn với nghệ sĩ Thành Được. Chồng bà thì đẹp trai, tài hoa nên có nhiều phụ nữ theo đuổi. Hai người là một cặp trai tài gái sắc, đào kép được nhiều khán giả ưu ái ghép đôi. Vì vậy, khi hai người đến với nhau, họ đã nhận được lời chúc phúc từ đồng nghiệp và người hâm mộ. Tuy nhiên, cuộc đời không đẹp như mơ. Chẳng bao lâu sau khi kết hôn, Út Bạch Lan đã phát hiện ra sự đào hoa của chồng. Lần lượt 4 người phụ nữ mang con tới nhà, nói là con của nghệ sĩ Thành Được, và bà phải nén đau thương nuôi nấng cho vừa lòng chồng. Trong một bài phỏng vấn, bà tâm sự: cháu tên Liên, con một nghệ sĩ trẻ dưới Cần Thơ. Khi cháu lên 3 tuổi thì mẹ đã đưa đến cho tôi và nói không thể nuôi con được vì quá vất vả. Cứ thế, tôi nhận thêm đứa con thứ 3 và thứ 4. Đứa thứ 3 tên Sơn, một phụ nữ ở Gò Công. Đứa thứ 4 tên Châu. Các con được mang đến cho tôi khi còn đỏ hỏn. Từ bé sống thiếu cha, phải tự bươn chải giữa cuộc đời với mẹ, nên Út Bạch Lan rất là yêu thương con chồng. Bà nuôi nấng 4 đứa con không khác gì con ruột của mình. Bà từng tâm sự: nếu bà không nuôi thì ai sẽ là người nuôi các cháu? Nhiều lúc nữ nghệ sĩ bật khóc vì tủi thân, đau lòng trước sự phản bội của chồng. Trong 3 năm kết hôn với nghệ sĩ Thành Được, hai người không có con chung. Họ ly dị vài năm sau khi cưới. Bà vẫn nhận trách nhiệm nuôi 4 đứa con vì không an tâm giao lại cho chồng. Út Bạch Lan đã từng chia sẻ, bà khóc rất là nhiều khi mẹ những đứa trẻ đến xin nhận lại chúng. Cả cuộc đời bà không một lần hoán trách chồng hay dùng sự hy sinh vất vả của mình để níu kéo nghệ sĩ Thành Được. Một mình bà bươn chải kiếm tiền nuôi lớn những đứa con riêng của chồng, tự tay dựng vợ gả chồng, xây dựng cuộc sống êm đềm hạnh phúc cho họ. Có lẽ chính vì những hành động và suy nghĩ đẹp đẽ này mà tất cả những người xung quanh Út Bạch Lan đều dành cho bà sự tôn trọng, cảm phục người con gái tài hoa đẹp người đẹp nết này. Thậm chí cho đến lúc đã có tuổi, khi người chồng phụ bạc mời sang Mỹ hát cải lương, bà không một câu oán hận, trách móc. Tôi hát cho khán giả, hát cho cải lương vì khán giả đã mua vé để nuôi tôi cho đến ngày hôm nay. Còn chuyện tình cũ, nếu trong lòng cứ ôm hận, trách hoán hay là coi nhau như kẻ thù thì chính tôi cũng không hát được. Chứ nói gì đến chuyện đứng chung sân khấu mấy chục năm. Những năm cuối đời của bà bình yên nơi cửa Phật. 81 năm cuộc đời, 60 năm tuổi nghề gắn với lời ca vọng cổ cải lương, Út Bạch Lan đã trải qua nhiều thăng trầm để rồi cũng tìm được một nơi bình yên cho tâm hồn của mình. Vào những năm cuối đời, bà đã quy y cửa Phật. Bà không xuống tóc, nhưng ngày ngày tụng kinh ăn chay và rời xa cuộc sống bon chen với cuồng quay cơm áo gạo tiền. Năm 2016, căn bệnh ung thư của Út Bạch Lan trở nặng, bà nhiều lần phải nhập viện điều trị.
Những ngày cuối đời, xung quanh bà là những học trò, người con, người thân yêu, bạn bè. Dù tình trạng cơ thể suy yếu đi rất là nhiều, nhưng bà vẫn luôn lạc quan với cuộc sống, nở nụ cười và trân trọng từng giây phút được sống của mình. Cho đến cuối năm 2016, bà mất tại nhà riêng, hưởng thọ 82 tuổi. Cả cuộc đời nghệ sĩ yêu mến nhất là danh Sầu Nữ. Có lẽ vì sâu thẳm trong tâm hồn chữ sầu gắn liền với vận mệnh của bà. Cũng nhờ phận đời đẫm nước mắt của mình, nên bà luôn đồng cảm, sẵn sàng yêu thương tất cả những người bất hạnh khác. Trước khi kết thúc video này, xin mời quý thính giả nghe lại bài vọng cổ Hoa Lan Trắng do soạn giả Viễn Châu đã viết dành tặng riêng cho Út Bạch Lan, và Út Bạch Lan trình bày bài này rất là hay. Màu quá trắng là loài quá lan trắng, lạc lòng mùi hương dừa rừng. Giữa khoảng xuân thì phải sắc thắm, bây giờ hương nhị có còn không? Nếu ai có hỏi tại sao tôi yêu màu quả lan trắng, thì tôi biết trả lời sao chưa vẹn loài hoa nên duyên kiếp phù vàng, mới bước vào yếu nhận toàn cái đắng. Giữa tuổi xuân thì chưa mấy đơn thương, má còn hồng môi còn thắm tươi, mà trở dòng tương tư. Trót sanh ra đời làm một kiếp hoa, theo đình số tôi tàn số nợ. Dù biết rồi đấy mình sẽ thêm một lần tình cũ, mình bị thủ tình mà vẫn bước vào yêu. Một chuyến đò thương, một chuyến sầu, trọn đời đếm mấy chuyện đau thương. Biết bao lần nói lên điều chung thủy là bấy nhiêu lần xa. Tôi đóng vai sầu nơi
kiếp làm kẻ tiến đưa bằng lời ca giáng dơ mộng một sớm hồng lên thuyền tìm đá bốn độ, nhưng biết chiều tàn sẽ xuôi ngược về đâu. Nhìn trời kiếm một vì sao, mười năm lạc lòng lối giao tình yêu. Loài hoa hai tên cùng một người con gái nhỏ, cùng chung số phận duyên kiếp. Một loài hoa dương giả ngàn cây, sống được nhờ thấy để làm phấn chùm gợi. Rồi một sớm dương mình đến từ ủ tối, được đem về nuông chiều tấm châu xưa. Rừng cũ mà mơ chuyện ngày xưa, một đóa lan rừng. Thôi nhé, xin giả từ nước biết non sông, nơi đã vui cho lần nữa đời xuân. Đêm nay mưa gió ngập trời, hỏi ai còn nhớ một người. Thay mặt anh Hoàng Chí Hoàng, thành thật cảm ơn nghệ sĩ Quỳnh Lan rất nhiều.